Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Sau những ngày tháng nóng bức và chờ đợi thì hôm nay khu vực của mình đã có cây mưa đầu tiên. Vậy là sắp tới mình sẽ triển khai luôn cái mô hình của mình vào thực tế. Và mình sẽ bắt đầu bứng những cái cây chuối con mà mình đã ươm sẵn. Như các bạn thấy đó, ở những cái chùm chuối xa mình đã ươm mỗi bụi khoảng 10 đến 15 cây. Và bây giờ khi những cơn mưa đầu mùa rớt xuống, mình sẽ bứng tách rời nó ra. Và ở những cái khu vực mà mình đã lên clip và định hình sẵn, mình sẽ bắt đầu di dời chuối con ra, cứ khoảng cách 6 m một cây và hàng cách hàng là khoảng 10 m. Vì mình xác định là mình sẽ dùng cây chuối làm cây trồng chủ lực và cải tạo cái miếng đất này để mình lấy được cái lớp mùn hữu cơ và cái độ che phủ. Song song với việc đó là mình đang nghiên cứu những cái cây trồng lấy gỗ ở cái khu vực địa phương này. Cái mô hình của mình á là mô hình vườn rừng sinh thái tuần hoàn và thuận tự nhiên. Mình sẽ trồng xen canh những cái cây lấy gỗ, cây ăn quả, rồi đến những cái cây tầm trung, cây dây leo. Cuối cùng là cái lớp bên dưới là mình trồng những cái cây thân thảo, cây ngắn ngày, kết hợp với việc nuôi ốc bươu đen và nuôi cá ở trong mương mà mình đào sẵn. Xét về mặt kinh tế thì như những cái nội dung trước mà mình quay cho tất cả các bạn xem thì rất ít người ở khu vực mình canh tác những cái loại cây ăn quả và cây ngắn ngày như thế này. Còn xét về mặt tinh thần thì đây là một cái dự án cá nhân khởi nghiệp của chính bản thân mình. Và mỗi ngày mình đi làm để mình nuôi cái ước mơ cũng như là cái thời gian mà rảnh rỗi của mình sẽ tập trung hết cái khả năng của mình, kiến thức của mình, kinh nghiệm của mình vào cái môi trường mà mình định sẵn ra đây. Mình sẽ học cách trồng những cái loại cây nó phù hợp với cái điều kiện thổ nhưỡng và khí hậu ở nơi này, nuôi những con vật nó thích hợp với cái nước, và mình xem xét cái nguồn nước, rồi cái dinh dưỡng, rồi cách mà mình lấy lại cái độ mạo mỡ cho đất bằng cách mà mình trồng hữu cơ. Và mình sử dụng cái cây chuối cũng như là một số cái cây thân thảo cộng với cây lấy gỗ giống như mình vừa kể trên. Và cái khoảng thời gian đầu tiên á, thì mình thử nghiệm nó tất cả luôn trên một cái mảnh đất 2.000 m² như các bạn thấy. Ở cái khúc đầu tiên này thì mình có sử dụng ống để làm hệ thống bếp quay tự động. Và chính bản thân mình tự thiết kế và mình tự mua ống về, mình tự dán, mình tự đào và mình tự lắp luôn. Thì mình là lúc trước mình có làm nông nên mình có kinh nghiệm trong cái lĩnh vực làm ống nước và bếp quay như thế này. Nhưng mà đây là lần đầu tiên mà mình đứng ra hẳn thuê một cái miếng đất 8.000 m² và làm tất cả những gì mà mình yêu thích trên cái mảnh đất của mình. Việc trồng cây bí, cây bầu, cây bạc hà và tự lên bếp quay, thiết kế một cái bảng hệ thống trong cái đầu mình và vẽ nó ra thực tế và áp dụng luôn cái miếng đất này. Nhưng mà những cái loại cây mà mình trồng và mình kể trên cho tất cả các bạn xem á, là mình đã tham khảo cái thị trường nông sản ở gần cái khu vực của mình, và sát bên là thành phố Phan Thiết cách mình 17 cây số nha. Là những cái loại nông sản này rất là có giá trị. Vì cái khu vực đây á, người dân chủ yếu canh tác á, là về cây thanh long, và những cái nông sản này nhập từ miền Tây lên nè, từ Đà Lạt xuống nè. Nên khi mà mình lợi thế là mình người dân ở đây, mình canh tác trên cái mảnh vườn này thì mình sẽ rút ngắn cái thời gian mà mình trồng trọt để mình phân phối đến tay người sử dụng. Thậm chí mình hỏi một số mặt bằng ở thành phố Phan Thiết để mình có thể tự phân phối luôn những cái sản phẩm sạch mà mình trồng, và mình quay những cái nội dung lên cho mọi người xem những cái thực phẩm mà mình trồng nè, những cái thực phẩm mà họ sẽ sử dụng á, là cái quy trình trồng như thế nào nè, thuốc hoặc phân bón và những cái chất mà gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng mình có sử dụng hay không. Đó, mình sẽ quay lên mỗi ngày để cập nhật kiến thức nè, giá mình đưa ra nè, cũng như là cái quy trình mình trồng để đảm bảo tốt nhất cái sức khỏe tiêu dùng của chính bản thân mình và cũng như là của những người mà sử dụng cái sản phẩm của mình. Mình nghĩ là sẽ mất rất nhiều thời gian để mình có thể hoàn thành cái mô hình của mình trên miếng đất này. Nhưng
có một điều mà nó luôn thôi thúc mình, đó là cái sự đam mê và ước mơ lúc nhỏ của mình là muốn xây dựng một cái khu vườn theo cái sở thích của mình, thích trồng những cái loại cây mà mình thích và sử dụng những cái thực phẩm mà mình trồng được. Tuy có chút ngoài lề một tí, nhưng mà có một số bạn á nhắn tin cho mình bảo là muốn bỏ phố về quê lại bỏ phố về rừng, thì giữa hai phương án đó nên xem xét và chọn cái phương án nào, về quê hay là về rừng thì cuộc sống nó sẽ tốt hơn. Theo mình thì tùy vào mục đích và đam mê của mỗi người. Nếu như bạn yêu thích nông nghiệp, yêu thích về trồng trọt, yêu thích về nghiên cứu, yêu thích về sản phẩm, thích sức khỏe, thích xây dựng một cái điều gì đó mới mẻ hơn, thì bạn nên bỏ phố về quê. Thật sự bạn về quê, bạn mướn một miếng đất hoặc là đất của bạn thì tốt nhất. Bạn xây dựng cho mình một cái hệ thống, một cái niềm đam mê, một cái ước mơ, một cái dự án nho nhỏ. Bạn có thể sáng tạo đủ mọi thứ mà bạn muốn, về thiên nhiên, về cây cối, về ao, hồ, sông, nước, về những cái loại cây bạn sẽ trồng theo cái mô hình vườn rừng, vườn thuận tự nhiên hoặc là vườn cây ăn quả, đủ mọi thứ trên đời luôn, tùy vào cái sở thích của bạn. Còn nếu như bạn là người sống nội tâm, hướng nội, thích trà đạo, thích yên tĩnh, thích lắng động, thuyền, thì về rừng là lựa chọn tốt hơn cho bạn. Hoặc là có một cái lựa chọn thứ ba là bạn có thể vừa bỏ phố về quê mà vừa bỏ phố về rừng. Có nghĩa là bạn về một nơi, bạn xây dựng một cái khu vườn rừng, bạn sống cách biệt ra mọi người một chút, bạn có sự yên lặng, tĩnh lặng, nhưng mà đồng nghĩa với việc đó thì bạn phải có một cái khu vực nó hơi rộng lớn một tí, nó phải tầm khoảng 3 đến 4 hecta, thì nơi đó bạn cũng có thể xây dựng một cái khu vườn cũng giống như ở quê, mà bạn cũng có thể xây dựng một cái khu rừng giống như mà bạn mong muốn. Dù là các bạn lựa chọn như thế nào đi nữa thì mình cũng chúc tất cả các bạn có nhiều niềm vui, sức khỏe, nhiều điều tuyệt vời, may mắn đến trong cuộc sống của mình. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo nha. Và mình sẽ để những cái giây phút cuối để cho các bạn lắng động lại, để các bạn suy nghĩ thử mình nên về quê hay về rừng, hoặc là mình tự tạo khu rừng của mình ở quê.